Đường kính 5 cm. Cái rọ này là 6 phân. Thì cái dàn này mình làm cao 2 mét. Dàn này cao 2 mét, hơn 2 mét đó. Với khoảng cách mỗi ống này là mình để từ 50 phân, 50 nửa mét đấy các bạn. Dưới cái chân của bánh xe này. 2 dàn dao, một dàn mình dựa vào tường này và một dàn mình di động. Mình gắn 4 cái bánh xe xuống dưới để mình di chuyển, thích để ở đâu thì để. Giờ mình sẽ quay cận cảnh cho các bạn nhìn nha. Thì các cái ống nước thì mình sẽ làm các cái đường zig zag này. Đấy các bạn nhìn thấy không? Nước nó sẽ đi từ trên qua ống thứ nhất sang ống thứ hai và cái cùng xuống dưới và nó hồi vào cái thùng xốp này này các bạn. Cái thùng xốp này thì mình chỉ có dùng cái giấy bạt thôi, giấy bạt để lót đỡ nước ra ngoài thôi. Và cái máy bơm nhà mình dùng cái loại máy đây các bạn nhìn này. Máy bơm nhỏ đấy. Và nước nó sẽ đi từ trên này, này. Nó rẽ ra hai cái ống hai bên đấy. Và nó sẽ đi xuống. Và nó sẽ lại hồi về đây. Cứ thế có tuần hoàn như thế thôi. Mình có 2 dàn. Một dàn bên này cũng thế. Thì cái sắt này mình tận dụng mình hàn thôi. Nhưng mà cái dàn này nó sẽ dựa vào tường các bạn. Đấy. Cái hồ này mình cũng lót bạt này. Lót cái bạt này thì cái bạt mà người ta hay dùng để làm hồ cá coi, lót bạt đấy các bạn. Đấy. Nó cũng nước cũng đi từ trên này xuống dưới đây và xuống hồ. Đấy, cấu trúc của nó thì cũng đơn giản thôi. Nước cứ trên lại xuống. Đấy, cái đường ống nhỏ nhỏ đấy các bạn. Mình phóng to các bạn này. Đấy, nó đi từ đây, đi từ dưới này lên. Đấy. Thì ở trên mình có làm cái mái che này, che chắn đàng hoàng, mưa gió cây nó sẽ bị nước mưa và nó úng. Cái này thì cái chi phí thì nó cũng rẻ thôi các bạn ạ. Nhà mình thì phân chủ yếu là để ở như hồ cá mình đưa lên, hồ cá coi nhà mình không dùng cái nước chua phân chuồn quế. Giờ mình sẽ gieo hạt vào đây, mình gieo hạt trực tiếp luôn, mình không ươm thành cây rồi mình mới trồng, mình sẽ ươm vào trực tiếp vào cái sơ dừa đấy luôn các bạn ạ. Đấy, mình cắt cái đầu nó bớt đi để cho nó thoải mái.
Thì đây là rau mình đã trồng sau 3 ngày các bạn này. Sau 3 ngày nó lớn nhanh lắm. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, rau sau 3 ngày đấy. Đây mình quay cho các bạn nhìn nhé. Đấy. Thì cái giải pháp trồng rau này mình chỉ áp dụng cho gia đình nhà mình thôi. Thì mỗi ngày mình ra mình thăm xem nước nó có cạn không thì mình sẽ bù vào đấy. Và mình đo cái độ phân ở trong đấy xem có thiếu không thì mình châm thêm vào. Nói chung mình trồng cái rau này là rau xà lách, ngoài Bắc là gọi là xà lách. Trong Sài Gòn miền Nam thì mình cũng không rõ là họ gọi là cái gì. Nước trong phong cảnh tưởng là giàu, 1 phần bụng cơm 5 phần bụng rau. Cá thịt phải nhìn nhau, cơm chia nhau, rau tháo khoán. Nhà mình thì chủ yếu ăn rau là chủ yếu đó các bạn. Thịt cá giờ nói với các bạn chứ bây giờ không biết là lợn nó ăn bột hay là người ăn bột nữa. Thì trong cơ thể con lợn nó vẫn chưa hết cái hormone hoặc là cái bột, cái chất dư ở trong cơ thể nó. Thì mình đã ăn nó rồi thì chắc chắn là người ăn chứ không phải là lợn ăn. Nên giờ mình cứ tăng cường là trồng rau ăn thôi. Không biết các bạn có sợ ăn thịt không? Mình sợ lắm. Thỉnh thoảng cũng phải chứ. Đấy, rau nhà mình được 6-7 ngày đấy. Nó nhanh tốt lắm các bạn ạ. Lớn nhanh như thổi. Mỗi ngày mình sẽ ra mình quay cho các bạn xem này. Mình quay được 6 ngày rồi. Đấy, ngày hôm nay là ngày thứ 10 này. Ngày thứ 10. Bây giờ nó đã lan ra được khoảng tầm 5 lá rồi. Đấy. Rau xà lách chách tai. Rau này trồng khoảng tầm 25-30 ngày là được thu hoạch thôi các bạn. Đây là 15 ngày nhá các bạn. Bạn nhìn thấy không? 15 ngày sau mà nó đã chuẩn bị vào nồi được rồi. Đấy, 25 ngày. Ngày này là ngày thứ 25 đấy. Đấy, 6-7 lá đấy. Lá nó to. Ba 30 ngày các bạn nhé. 30 ngày đấy. Rau to. Giống là giống của Đà Lạt các bạn. Rau của Đà Lạt. Rau của Đà Lạt. Đấy, rau đẹp không?
Giàn rau này mình trồng xong mình không dám thu hoạch tại vì nó đẹp quá, nhìn nó có như vườn cây cảnh, mỗi sáng ra nhìn ngắm nó thích lắm. Giải pháp này mình thấy nhiều nhà cũng đang áp dụng. Nhà mình có con nhỏ nên cũng hay trồng cái này để cho các bé sử dụng. Chào các bạn nha, bye bye. Các bạn nhớ đăng ký hộ kênh mình với nha. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Goodbye.